và linh hồn và thần tính của con rất yêu dấu Cha là Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con, để đền bù vì tội lỗi chúng con cùng toàn thế giới. Xin cầu cho linh hồn an tôn được mọi sự vâng theo thánh ý Chúa. Lạy Chúa Đức Nhân Từ dịu dàng vô cùng, xin đón rước linh hồn an tôn được nghỉ ngơi ở chốn bằng an. Xin Chúa cho linh hồn an tôn được về bên Chúa, sống gần Chúa hơn. Xin cầu bầu cho con cái ở thế gian này cho được mọi sự vâng theo thánh ý Chúa. Lạy Chúa, xin Chúa nhận lời chúng con cầu xin. Lạy Chúa, xin Chúa ban ơn giúp sức cho chúng con được vững chí bên lòng bên Chúa, nhờ Chúa mọi nỗi gian nan vì Chúa. Amen. Cuối xin Chúa sáng soi cho chúng.